bị trùm trường bắt nạt ở trường. Điều kỳ diệu đã xảy ra, hộp bút chì trên mặt đất dường như bị thế lực vô hình điều khiển. Nó đập mạnh vào gáy kẻ bắt nạt. Mọi người đều nghĩ hôm nay Mark chắc sẽ bị đánh một trận tả tơi, và cậu cũng tháo kính ra chuẩn bị đón đòn. Nhưng khi nắm đấm của trùm trường đánh úp thì cậu đã có phản xạ đáng kinh ngạc, dễ dàng né tránh đòn tấn công. Đàn em muốn dùng vũ lực đẩy cậu ngã, nhưng cậu lại lơ lửng trên không như một trò ảo thuật. Không ngờ một kẻ hèn nhát thường để người khác bắt nạt mình, hôm nay như là học được cung phu Trung Quốc, thuần thục đánh bại những kẻ bắt nạt. Động tác kết thúc quá ngầu khiến tim đập nhanh hơn. Sonia cũng bắt đầu nhìn cậu với cặp mắt khác xưa. Tên cậu bé là Mark, cậu ấy có thể đánh giỏi như vậy là vì luôn có một người trợ giúp vô hình ở bên. Tuy nhiên lúc này cậu chưa hề biết, mãi đến khi đi qua một chỗ vẽ graffiti cậu mới nhận ra điều lạ. Rõ ràng cậu đã vẽ một con chó đầy màu sắc trên tường đêm qua, nhưng bây giờ không còn dấu vết. Đúng lúc cậu đang bối rối, con chó đầy màu sắc đột nhiên xuất hiện trước mặt. Xin chào. Nhìn con chó kỳ lạ có thể nói được tiếng người, Mark hoảng sợ quay người bỏ chạy. Nhưng cậu không ngờ Foster lại đuổi theo về tận nhà. Mark hết chỗ trốn, run rẩy núp bên cạnh giường. May mà Foster này không có ý xấu, nó coi cậu là chủ nhân của nó. Sau khi trò chuyện Mark biết được, hóa ra khi câu đánh nhau với trùm trường, chính Foster đã bí mật giúp đỡ. Nhưng nhà Mark cấm nuôi thú cưng. Cậu nghe thấy giọng bố vọng lại, Mark vội vàng bảo Foster trốn đi, nhưng nó không cần phải trốn, chỉ cần bật kỹ năng tàng hình là được. Mặc dù Mark cho rằng kỹ năng này cực kỳ ngầu, nhưng áp lực trong lòng như núi, bởi vì đống bài tập về nhà trong kỳ nghỉ hè dang dở đang chờ đợi cậu. Và Foster có đầy đủ công nghệ. Trong khi Mark đang ngủ, nó đã thầm lặng hoàn thành tất cả bài tập, thậm chí các bài dự thi truyện tranh cũng được hoàn thành trước thời hạn. Cuối cùng cũng không quên giúp Mark up lên Facebook. Mỗi ngày vào lúc bình minh nó đều đúng giờ đánh thức Mark. Foster rất chi kỷ mà, cho tôi một tá cũng không chê nhiều. Nhưng Mark lại nghĩ vẻ ngoài của Foster quá đáng sợ, cậu đã từ chối đưa nó ra ngoài. Và siêu năng lực thứ hai của Foster sắp ra mắt. Đây là robot nano thu nhỏ mới nhất được các nhà khoa học phát triển. Nó có thể được tùy chỉnh theo nhu cầu của chủ nhân, biến đổi thành bất kỳ đối tượng tưởng tượng nào. Có thể nói nếu có chúng là có tất cả. Sau khi ông trùm Myron biết có một công nghệ đen như vậy, lập tức phái chuyên gia tới cướp robot. Nhưng trong quá trình đánh nhau với bảo vệ, cái bình quý vô tình rơi từ trên cao xuống, rơi vào khu vực graffiti nghệ thuật dưới cầu. Được Mark may mắn nhặt được một cách tình cờ. Cậu nghĩ đó là sơn xịt graffiti còn sót lại mà ai đó đã sử dụng. Thế là cậu nhấn nhẹ vòi phun, thể hiện tài năng vẽ tranh của mình trên tường. Bởi vì trong tâm trí nó là một chú chó con trung thành, vì vậy các nanobot đã tuân theo mong muốn của nó, hóa thân thành chú chó máy trung thành. Sau đó để hòa nhập tốt hơn với thế giới bên ngoài, con chó máy lại biến thành một con chó vàng bình thường. Mark thấy nó giỏi như vậy, cậu ngay lập tức đặt tên cho nó là Foster. Cứ như vậy Foster đã đến công viên như ý muốn. Ở đây có rất nhiều con chó cái dễ thương, chẳng trách Foster lại muốn tới đây chơi. Nhưng vì có rất nhiều người đi lại trong công viên, Mark không tiện nói chuyện với Foster. Nó thấy mọi người khác đều đeo tai nghe. Foster nhanh trí biến ra một chiếc tai nghe Bluetooth công nghệ cao. Bằng cách này họ có thể nói chuyện một cách bí mật. Sau khi đi dạo công viên, Mark đưa Foster đến dự tiệc khai giảng của trường. Lúc này Pechenko dựa vào điệu nhảy hip hop cực ngầu, thành công thu hút sự chú ý của mọi người. Mark đột nhiên cảm thấy lạc lõng. Foster nhạy bén hiểu được tiếng lòng của Mark, vì vậy nó quyết định thực hiện một sự biến đổi hoa lệ cho Mark. Tục ngữ có câu người dựa vào y, ngựa dựa vào yên. Đầu tiên Foster giúp Mark có một bộ quần áo thời trang mới. Sau đó sử dụng công nghệ nano để sửa chữa thị lực của Mark, và kiểu tóc ngu ngốc đó cũng cần phải thay đổi. Sau đó thêm một chiếc đồng hồ mới, và kính và mũ màu xanh bắt mắt. Tên mọt sách ngay lập tức biến thành một anh chàng sành điệu. Nhìn thấy cảnh tượng này, sữa trong tay người công nhân kho chợt mất đi hương vị. Ngay sau đó Mark ngầu lòi bước ra khỏi nhà kho. Cậu như con quạ nhảy lên tường. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, cậu đã phớt lờ trọng lực, đứng trên tường và vẽ nguệch ngoạc qua lại. Màn biểu diễn thần kỳ ngay lập tức khiến khán giả phấn khích. Newton đã khóc khi chứng kiến cảnh tượng này, còn Edison thì đau lòng khi nghe thấy. Sonia cũng vô cùng ấn tượng trước tài năng của anh, đặc biệt là khi cô nhìn thấy hình vẽ bậy trên tường. Khi hóa ra đó là chân dung của cô càng cảm động hơn. Mark nắm lấy cơ hội và mạnh dạn đưa ra lời hẹn. Hẹn hò không? Hẹn chứ. Mark rất vui vì đã thành công hẹn được với Sonia, nhưng cậu không hề nhận ra mối nguy hiểm đang ngày càng đến gần. Foster không chỉ biết tàng hình mà còn thông thạo 36 phép biến hóa của Tôn Ngộ Không. Để Mark và Sonia có một buổi hẹn hò hoàn hảo, Foster biến hình thành siêu xe U Linh tự lái. Hai người vừa ngồi xuống, nó liền bật chế độ phượt đường phố, diễn màn grid 360 độ dung chuyển tâm hồn. Khi đi ngang qua trường, nó vẩy bùn lên khắp người Pechenko như một trò đùa, trả thù thành công cho Mark. Tuy nhiên thời gian vui vẻ luôn ngắn ngủi. Mark bàng hoàng khi thấy phía sau có vài chiếc xe đang bám theo. Hai trong số họ là Arkan từ băng đảng, và người phụ nữ này chính là nhà khoa học đã tạo ra robot nano. Để bảo vệ Mark, Alex đã lên kế hoạch giết Arkan. Không ngờ Foster đột nhiên phanh gấp và chuẩn bị rẽ. Kết quả là mục tiêu của Alex đã bị chệch hướng, bị ảnh hưởng bởi súng xung. Foster mất lái và lao xuống sườn đồi. May mà hai người đều không bị thương. Nhưng khi Alex chạy xuống núi kiểm tra, Mark và Sonia đã bị bắt. Foster hèn nhát trốn dưới gầm ghế để tránh bị phát hiện. Alex đau lòng muốn đưa nó về chữa trị, nhưng nó kiên trì muốn cứu Mark trước. Sau đó theo vị trí của tai nghe, họ đã tìm thấy trụ sở của băng đảng. Foster bảo Alex ở trong xe đợi cảnh sát đến hỗ trợ. Nó đi vào thám thính trước, nhưng Foster không biết là Arkan đã thấy tai nghe của Mark. Gã cũng biết rõ về kế hoạch của họ. Arkan tìm thấy Alex thông qua việc định vị ngược. May mà lúc này Foster đã xuống xe. Nó xuyên qua các tòa nhà bị phong tỏa như một bóng ma, đã đến nơi Mark bị giam giữ. Tuy nhiên do năng lượng quá ít,
kỹ năng tàng hình kỳ diệu của nó lúc được lúc không. Không lâu sau đó nó bị phát hiện, nhưng muốn bắt được nó không hề đơn giản. Hai người đàn ông mạnh mẽ phụ trách canh gác bị chơi đùa như một con khỉ. Ngay cả Arkan lão luyện cũng không thể tiếp cận nó một lúc. Foster không chỉ nhanh nhẹn mà còn có chỉ số IQ rất cao. Nó nhanh chóng mở cánh cửa sắt dụ Arkan và đàn em bên ngoài đi vào. Mark vội vàng lợi dụng sự hỗn loạn thoát ra, sau đó nhốt Arkan vào trong. Nhưng ngay khi họ vừa rời đi, Foster đã cạn kiệt năng lượng. Ông trùm bất ngờ lao ra bắt được nó rất dễ dàng. Sau đó ông ta đe dọa tính mạng của Sonia, yêu cầu Alex phân hủy lại Foster thành robot nano, đồng thời xóa các chương trình bảo vệ con người. Như vậy ông ta có thể ra lệnh cho robot làm bất cứ điều gì. Alex không muốn Myron thực hiện được, cô quyết đoán khởi động chương trình tự hủy. Thời điểm phát nổ, Foster nhân cơ hội vắt kiệt chút năng lượng cuối cùng, kích hoạt chế độ tốc độ tối đa. Thời gian lập tức đình trệ, nó nhanh chóng sử dụng các hạt nano để bẫy đám Myron. Sau đó nó nói với Mark rằng nó sắp tan rã. Mặc dù Mark rất buồn, nhưng cậu chỉ có thể bất lực nhìn nó bị vỡ thành vô số nanorobot. Và Myron cũng thoát ra. Myron rất tức giận khi không có được nanorobot, chỉ một đấm gã ta đã đánh bay Mark xuống đất. Sau đó gã ta ném Sonia ra khỏi tòa nhà cao 100 mét mà không chút do dự. May mà áo của Sonia bị mắc nên mới không bị rơi xuống. Vào lúc khẩn cấp, nanorobot đột nhiên bay ra khỏi phòng thí nghiệm. Tất cả đi vào trong người của Mark và trao cho cậu sức mạnh phi thường. Cậu lao tới mép sân thượng quẹt chân, Myron hôn đất ngã xuống nặng nề. Sau đó cậu chạy nước rút 100 mét rồi đá một cách thô bạo. Myron không còn sức để chống trả, bị Mark KO ngay tại chỗ. Những giây cuối cùng khi Sonia sắp rơi xuống, Mark hóa thân thành siêu anh hùng, lại sử dụng kỹ năng bay lượn trên không của con quạ, giải cứu Sonia thành công ở độ cao 100 mét. Từ đó về sau, hai người sống một cuộc sống hạnh phúc khó tả. Vậy thì câu hỏi là, nếu bạn có một bình xịt sơn ma thuật như thế này, bạn muốn vẽ gì nhất?